và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son nhận được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt APA sạch tinh tươm. Xin cảm ơn APA. Vừa mới gặp có thời gian cứ sắp sáp lại đòi nắm tay. Rồi còn lại hung nữa. Sau này anh làm quá cái em bỏ chạy 3 năm. Kính thưa quý vị, mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ và đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Xin mời hai em giới thiệu về mình. Xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Em tên là Thịnh, là nghiệp vụ của em là tài xế lái xe. Năm nay em 29 tuổi rồi. 29 tuổi. Dạ vâng. Nói nghe là Thịnh. Dạ. Thịnh là lái xe gì? Em lái xe chở lãnh đạo của công ty ạ. Dạ. làm việc trong công ty đúng Dạ không? đúng rồi Là ạ. em ở thành phố Hồ Chí Minh hay là ở tỉnh? Dạ em công tác ở Bình Dương ạ. Bình Dương. Dạ đúng rồi ạ. Rồi, còn em? Dạ em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em tên là Ngọc Linh, em năm nay 23 tuổi. Rồi, 23 chào tuổi. Ngọc Linh. Ngọc Linh. Ngọc Linh đang làm cái gì? Dạ hiện tại em đang làm nhân viên lễ tân của khách sạn. Vậy hả? Thịnh và Linh là cưới nhau lâu chưa? Dạ tụi em cưới đến ngày hôm nay là cũng khoảng 15 tháng rồi ạ. 15 tháng, vậy thì chắc chắn là có một em bé rồi. Dạ hiện tại thì đang Em có bé đang lớn dần ở trong cơ thể vợ em ạ. Đang lớn dần trong bụng Mấy tháng mẹ. vậy? Mấy tháng vậy? Dạ em bé được 7 tháng. Chúc mừng hai em. 7 tháng rồi mà thon thả không ai nhận ra luôn hả? Rồi, hai vợ chồng em là quen nhau trong trường hợp nào? Dạ hai vợ chồng em quen nhau cách đây 8 năm ạ. Ủa nhưng mà quen nhau lúc đó làm sao ta? Thì lúc đó là trong xóm em có 2 anh bạn trai, thì ảnh cứ lên trên khu vực của cô gái này ở đó, thì cũng rủ em theo rồi để cáp cho em với cái bé này luôn. Thì sau đó cũng quen tìm hiểu, và bây giờ 2 anh kia đã đi tìm kiếm một phương hướng khác. Em thì vẫn theo đuổi con này kia tới 8 năm nay, thì bây giờ mới gọi là vợ. Giết á, đi theo giết Dạ, đi 8 theo năm viết luôn ạ. Trải qua nhiều vất vả lắm chị Hồng Vân với anh Quốc Thuận ơi. Anh này ở trên thị xã xuống dưới quê mà thấy ảnh còn quê hơn dưới quê nữa. Em không muốn gặp mặt luôn hả? Dạ Rồi định bỏ chạy hay sao? lúc đó là cũng xém bỏ chạy rồi, mà tại sau này anh làm quá cái em bỏ chạy 3 năm. Làm quá là sao? Là tại vì Nói đi. vừa mới gặp có thời gian cứ sắp sáp lại đòi nắm tay. Rồi còn lại hung nữa. Trời ơi, là có nghĩa là dê em á hả? Dạ đúng rồi, dê già. Tao kể cái chi tiết mà ông sắp vô rồi ông dê. Thì hồi đó cứ theo riết vậy, rồi cái chai mặt ở nhà em luôn vậy, tối nào cũng lại cái nói chuyện xong cái giả bộ khều khều nắm tay người ta. Hả? Mà thấy ghét lắm, mới gặp mà ông cứ vậy, mình cảm giác ông này ông dê quá thôi chắc không được đâu, cái con trốn luôn. Rồi nhốt dê luôn. Là trốn 3 năm đó phải không? Dạ. Trời ơi. Mà trốn không có được. Mà anh hỏi lúc đó là ông có để cái hàm râu không? Dạ không, hồi đó râu gọn gàng đẹp trai lắm. Mà nhưng mà bị cái tầng dê đó. dê thôi. Rồi sau 3 năm gặp lại thì sao? Dạ không có, con trốn thôi mà anh đâu để con trốn đâu. Là tại vì anh cứ đi theo riết rồi thay biết bao nhiêu số điện thoại cũng biết luôn. Trời ơi sao hay Không vậy? biết sao mà Có không hỏi biết. ghé. Rồi bữa đó còn đứng rình ở trước cửa trường học nữa. Trời thấy ghê quá à. Anh kể chuyện anh Nói rình nghe nữa. nè, em kể chi tiết giùm anh nghe cái câu chuyện nào mà ổng thả nguyên con dê chúa ra. Thảo nguyên con dê chúa là thì bữa đó là anh ngồi ở trước xích đu cái đang còn nói chuyện thì cái ông xịt qua, cái mình né qua hết gần hết cái xích đu rồi cái ông nắm tay run lắm, tại vì lúc đó ở nhà nữa sợ ba mẹ thấy rất là run. Cái thì công chờ một cái em tát một cái bóp. Chết cái dê. Rồi là từ đó là em tránh xa luôn. Trời ơi sao tránh xa con dê luôn. Hay rồi, Dạ. hãy kể cho câu chuyện nào mà cái đô dê của bạn nó mạnh lên. Dạ, em dơi không có sổ sàng như vợ em nói đâu. Có một lần cũng ngồi trên một cái xích đu của nhà đó. Nữa hả? Cái em giả bộ em chỉ vợ em ở bên kia có gì kìa em. Cái vợ quay qua thì tất nhiên dính cái môi của em. Trời Đó là em đâu có dơi đâu, tại vợ em vô tình trúng em. Trời ơi. Cái đó là bị gài đó Bị chị. gài. Gài ghê lắm, nói chung là Con dê này là con dê tu luyện tát. Em lú lắm anh ơi, đúng không? Rồi sao lúc đó có tát phải không? giờ đâu có kịp đâu, đứng hình rồi. Rồi không từ đó dính con dê luôn. Dạ không. Giờ tại vì thấy dê là thấy ghét lắm, trốn riết 3 năm trời như là Cuối cùng trốn biết sao gặp nợ lại. vậy đó. Mà cũng không được luôn. Cái cuối năm lớp 12 bữa đó sinh nhật ảnh xuống dưới quê anh rước em lên Bình Dương dự sinh nhật ảnh. Xong bữa đó mà thời gian đó thì chắc cũng lớn rồi, cũng biết nhìn nhận một chút rồi. Thấy anh này sao ảnh lì quá mà ảnh cứ đi theo riết, cũng đâu có ai dám quen mình đâu. Thôi thì quen luôn cho rồi. Bởi vì khổ không nghe kể chuyện mà hay không? Tội, bây giờ em biết tội
cái lì đó mà tôi không thể nào chấp nhận được. Không chấp nhận được cái chuyện xà. Thì em vừa mới đồng ý quen, trong bữa tối đó là chở em về nhà thôi, cái đứng trước cái đường đi vô nhà cũng xin hung cái, cũng dê nữa. Xin hung cái em mắc cỡ muốn chết luôn, ráng đứng nhắm mắt cho ông hung cái đi vô mới vừa lòng, chứ không đâu chịu về đâu, đứng riết đó. Ba mẹ thấy là tiêu luôn. Dạ. Trời ơi, con dê này nó tu luyện ở trên núi hay sao này, phải không? Kể từ lúc hung đó là chính thức yêu nhau đúng không? Rồi, dạ. Rồi từ lúc yêu 8 năm lần đó, Dạ. tình yêu của các bạn như thế nào? Có chia tay lúc nào không? Dạ nhiều lắm, chia tay không biết bao nhiêu lần. Vậy hả? Lý do? Tại em. Ủa tại sao vậy Thịnh? Do là em dơi quá, với lại bạn gái em say nắng người khác nữa, em cũng ghen nên cái vợ em chia tay. Không Thì có tại được vì vững lúc vàng đó lắm. là mới lớn rồi, vừa mới lên trên Bình Dương đi học nữa, mới xa gia đình thì cũng muốn thoải mái. Ở nhà ba mẹ đã quản lý rồi, lên ổng còn quản lý hơn nữa. Muốn đi đâu cũng được hết, đi đâu cái ông cung rình hết trơn. Trời đất ơi, Rồi cái con dê này nó rình từ cổng trường. bánh rình em không biết luôn á. Rồi xong tới hồi về cái nhắn tin cái nói mới đi chỗ đó nè, phải không? Rồi đi với ai. Trời ơi, thấy bực mình nổi điên gì đâu vậy. Cái chia tay cái có người con trai khác dễ thương hơn, cái em thích. Chia tay trong bao lâu? Dạ mấy lần say nắng trước thì không có lâu đâu, mà có lần lâu nhất là 8 tháng. Ôi Dạ ôi. là quen được gần 4 năm luôn á. Rồi trong thời gian đó em làm gì? Ốm đói đồ khổ lắm cô ơi. Dạ, anh suy sụp rồi đủ thứ rồi. Anh ốm, Dạ. anh hóc hát, anh làm thấy ghê lắm. Em có ai không? Dạ không, em Trời vẫn ơi, có bạn một cái này. tình cảm đó dành cho vợ em. Rồi bạn Ảnh này được có cái ảnh rất là chung thủy. Nhưng mà bạn có biết điều đó không? Dạ biết, ảnh thủ đoạn lắm, đâu có phải là im lặng đâu. Tìm số điện thoại, tìm số nhà, tìm nghề nghiệp, tìm đủ thứ thông tin về cái anh đó hết. Cho ảnh biết là tình cảm của em với ảnh là bao nhiêu năm đồ này kia vậy đó. Phá đám ghê lắm. Rồi Phá cuối đám cùng ai là cũng- người giảng trước? Dạ em. Tại vì người ta chững chạc hơn rất nhiều, mà cái thời gian đó tự nhiên mình cảm thấy người đàn ông vậy mình thấy thích ghê luôn. Mình tin tưởng lắm, mình thích, mình muốn quen. Còn anh này ha, ăn tối ngày cứ gò bó rồi đủ thứ chuyện hết, cái mình cảm thấy như là chán vậy đó. Nên là bị say nắng vậy thôi. Xong rồi em cảm thấy em không có thích nữa, cái thôi cái em chủ động chia tay với anh kia. Mà quay lại anh về. Cái quay lại anh kêu anh thôi cưới luôn, đừng yêu nữa. Trời. Một câu chuyện hoàn toàn phá hậu. Rồi, vụ đó Lấy là nhau cưới được nhau đúng 15 không? tháng rồi đó, đúng Dạ. không? Dạ. Cưới nhau 15 tháng về nhà thì ảnh có cưng chiều, ảnh có mê em, là có coi em là tất cả không? Dạ có, tới giờ thì vẫn như vậy. Mê vợ lắm đúng không? Dạ. Không Mê. khác nữa không? Dạ có, giờ thêm cái mê nữa. Mê gì? Mê game lắm luôn. Hồi đó không có đâu, không có biết chơi game là cái gì. Bao nhiêu thời gian mà đi làm giờ là dành hết cho em vậy á. Em mà giận hờn hay gì cái là đi lên Tuốt thành phố mua gốc bông rồi về tặng, lấy lòng ghê lắm. Còn giờ không có đâu, cứ chơi game thôi. Mê tới mức độ mà ngủ sáng dậy cái mò đầu tiên là mò cái điện thoại, chứ không có mò coi vợ mình còn ngủ hả. Trời ơi, không có mò vợ. Ghê không? Dùng cái từ rất là hay. Hết rình rồi giờ mò. Bây giờ lỡ rồi, bây giờ đến đại hội vạch mặt. Bây giờ cho em trước đó Thịnh. Dạ. Nãy giờ Linh nó nói suốt Dạ. vợ mình sau khi cưới về có cái tính xấu gì không? Vợ em vụng về mà hậu đậu lắm anh ơi. Người ta con Dạ. nít mà. Còn nở mà. Dạ, em về huấn luyện kiếp mà giờ vẫn chịu bắp như hồi trước thôi. Trời dùng từ. Rồi sao? Cùi cỡ nào? Ví dụ như là đi làm công việc cũng không có chú tâm vô được. Với lại về nhà thì việc nhà làm cũng không xong. Quét nhà cũng cầm cái chổi Vậy quét coi như cũng không dụng nổi. dụng về. Dạ, đúng Rồi rồi còn ạ. gì Cầm cái nữa? chổi giống như phớt qua phớt Dạ. lại. Cái đó chỉnh được mà em. Rồi tiếp đi. Muốn ngủ á thì ngủ không có ôm chồng anh. Bởi vậy nên em đâu có mò được đâu. Sáng sớm là em mò điện thoại để em bắt giờ coi mấy giờ để em đi làm chứ không phải là dạ. Anh cứ để em ngủ riết mà đặt biệt danh cho em luôn. Ẩn danh gì? Bà xã Đức Nhọn ngủ như con tôm. Nói vậy để cho tự ái quay qua ôm Dạ. ổng đó. Mà vẫn chưa ôm luôn. Dạ không. Trời ơi. Rồi, không còn gì nữa đúng không? Dạ. Vậy thì bây giờ em mong muốn Thịnh thay đổi một điều. Chắc lẽ là điều bớt chơi game rồi đúng không? Ảnh không có nên chơi game nhiều, tại vì cái này là cũng em muốn mà mấy chồng cũng không có muốn ảnh là chơi game nhiều như vậy. Nó ảnh hưởng tới mắt, mà ảnh thì làm tài xế nữa, đôi mắt rất là quan trọng. Đúng rồi. Dạ. Dạ. Đúng rồi. Mà em nói hoài cũng không chịu nghe. Nhưng Chưa mà nghe đó phải không? Dạ. Chưa nghe. dạ. Má cũng nói nữa mà cũng không có thèm nghe luôn. Hai người phụ nữ quan trọng nhất trong cuộc đời nói mà chưa nghe, bây giờ lấy ai nghe giờ? Dạ. Anh Đó. với lại là em muốn là yêu thương vợ nhiều hơn. Thấy chưa? Điều này bà nào cũng muốn chưa? Dạ, lúc nào cũng muốn chứ không phải là bây Rồi, giờ. Dạ. tới anh đó.
chú Dê tài xế. Vợ em thì vẫn còn nhỏ nên em muốn vợ em thì chững chạc hơn trong những cái việc mình sẽ làm, biết suy nghĩ trước. Chắc có lẽ là trong giai đoạn này thì chắc em mong muốn vợ mình nghỉ ngơi nhiều hơn đó, đúng không? Dạ đúng rồi. Em cũng muốn vợ em nghỉ ngơi rồi để lo cho em bé. Trong đó muốn ăn uống, chỉ ăn uống nhiều hơn. Chứ mà chỉ đi ăn uống mà cực khổ lắm anh. Tự nhiên mình hao chất xám để mình nghĩ rồi cái chất gì cho cô đó ăn mà cô chịu ăn nữa. Rồi thì em cực. Vợ làm miếng ăn lắm mà. Dạ vợ em ngán ăn lắm mà. Cái mong muốn của ông xã đối với em á là đúng đó. Dạ. 7 tháng mà Người nó thon ngon thả quá. không có ai biết Dạ. là có bầu hết á. Dạ. Cho nên bây giờ thôi kệ, cố gắng ăn phải cho mình, ăn cho con chứ bộ. Dạ. Dạ. Biết sao mình á, mình ăn á mà con mình nó khỏe đó, sau này lúc mà sanh nó ra đỡ lắm Đó. luôn. Dạ. Chứ con mà nó yếu á mình cực dữ lắm. Dạ. Thôi còn ông xã bớt thời gian chơi game lại để Dạ. dụ cho vợ ăn uống á, rồi Dạ. giải trí kia để cho em bé sanh nó Dạ. khỏe mạnh. Dạ em hiểu. Còn hai bạn này thì quá hoàn thiện rồi, đâu có cái gì xấu đâu. Đúng rồi. Mong là các bạn sanh ra một đứa nhỏ rất là khỏe mạnh, đáng yêu, xong hai chồng xúm lại lo lắng cho con rồi càng yêu nhau hơn. Dạ. Dạ cảm Rồi, ơn. xin cảm ơn hai em. Rồi đỡ vợ. Tự nhiên em thấy cái nick mà Sương Gió Phủ Đời Trai, tụi em quyết định là gặp nhau ở ngoài đời. Sao trong hình nó không có giống như là ở ngoài, em định bỏ chạy rồi.